Có một câu hỏi mà nhân loại đã mang trong lòng từ thuở khai thiên lập địa. Không phải hỏi về chiến tranh, không phải hỏi về tình yêu, mà hỏi về thứ gì đó sâu xa hơn tất cả. Vũ trụ này được tạo ra từ đâu? Và liệu có một quy luật duy nhất nào đó đang điều khiển tất cả? Albert Einstein, người đàn ông với mái tóc bạc phất phơ và đôi mắt mang vẻ trầm tư của một người đã nhìn thấu thời gian, đã dành trọn 30 năm cuối đời để đuổi theo một giấc mơ như vậy. Ông gọi nó là tâm trí của Thượng Đế, không phải theo nghĩa tôn giáo, mà là theo nghĩa vật lý học thuần túy, một phương trình duy nhất có thể giải thích mọi thứ trong vũ trụ này. Câu hỏi đó vẫn còn đó, và ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau đi tìm nó. Trước khi nói đến vật lý, hãy để tôi kể cho bạn nghe về một phương trình kỳ lạ trong toán học, thứ mà nhiều người gọi là phương trình của Thượng Đế trong thế giới số học. Vào thế kỷ 18, nhà toán học thiên tài người Thụy Sĩ Leonhard Euler, một trong những bộ óc vĩ đại nhất lịch sử nhân loại, đã khám phá ra một điều khiến tất cả những ai biết tới đều phải sửng sốt. 1 cộng e mũ y nhân pi bằng 0. Chỉ 5 ký tự, 5 hằng số cơ bản nhất của toán học, số e cơ số của logarit tự nhiên, số y đơn vị ảo, số pi huyền thoại, số 1 và số 0 hội tụ lại trong một phương trình đơn giản đến mức gần như không thể tin được. Nó không dùng để tính toán gì cả, nó không xây được nhà máy, không chế tạo được máy móc, nhưng nó thể hiện điều gì đó sâu xa hơn nhiều, rằng vũ trụ toán học, dù rộng lớn bao la đến đâu, đều có thể quy về một sự hài hòa duy nhất. Và đây chính là nguồn cảm hứng cho câu hỏi lớn hơn. Nếu toán học có thể có một phương trình như vậy, thì vật lý học, khoa học mô tả thực tại, liệu có phương trình tương tự không? Để hiểu tại sao phương trình của Thượng Đế trong vật lý lại quan trọng đến vậy, hãy nhìn lại lịch sử. Isaac Newton ngồi dưới góc táo và nhận ra rằng lực kéo quả táo xuống đất cũng chính là lực giữ mặt trăng quay quanh trái đất, một lực duy nhất, một quy luật duy nhất. Và từ đó, nhân loại có cách mạng công nghiệp, máy hơi nước, đường sắt, nhà máy, thành phố hiện đại. Rồi đến Michael Faraday và James Clerk Maxwell. Hai nhà khoa học này đã nhận ra điều mà trước đó không ai ngờ tới. Điện và từ không phải hai thứ riêng biệt, chúng là một. Và khi gộp chúng lại, nhân loại có cách mạng điện khí, bóng đèn, máy phát điện, radio, TV và cuối cùng là toàn bộ nền văn minh hiện đại mà chúng ta đang sống trong đó. Rồi đến Einstein với phương trình nổi tiếng nhất lịch sử nhân loại, E bằng M nhân C bình phương. Nó tiết lộ rằng vật chất và năng lượng là một, có thể chuyển hóa cho nhau. Và từ đó, nhân loại mở ra kỷ nguyên hạt nhân, vừa đáng sợ, vừa đầy hứa hẹn. Bạn thấy không, mỗi lần một lực cơ bản được khám phá và thống nhất, thế giới lại thay đổi hoàn toàn. Không phải những thay đổi nhỏ, mà là thay đổi mang tính cách mạng, lật ngược mọi thứ. Vậy thì, nếu có một phương trình có thể thống nhất tất cả 4 lực cơ bản của vũ trụ, trọng lực, lực điện từ, lực hạt nhân mạnh và lực hạt nhân yếu vào trong một lý thuyết duy nhất, điều gì sẽ xảy ra? Đó là giấc mơ của Einstein, và đó chính là phương trình của Thượng Đế. Einstein biết rằng để hoàn thành bức tranh ấy, ông cần gộp hai thế giới lại với nhau. Hai thế giới đang tồn tại song song, mỗi thế giới đều hoàn hảo trong địa hạt của mình, nhưng không thể dung hòa với nhau. Thế giới thứ nhất là thuyết tương đối tổng quát, lý thuyết vĩ đại nhất của chính Einstein. Nó mô tả trọng lực không phải như một lực, mà như sự uốn cong của không thời gian. Hãy tưởng tượng một tấm vải cao su bị kéo căng và bạn đặt một quả bóng bowling lên đó. Tấm vải lõm xuống và bất kỳ vật thể nào lăn gần đó đều bị hút về phía quả bóng, không phải vì có lực kéo, mà vì không gian đã bị bẻ cong. Đó là trọng lực theo Einstein, mượt mà, liên tục như một bề mặt uốn lượn hoàn hảo. Thế giới thứ hai là cơ học lượng tử, lý thuyết mô tả thế giới cực nhỏ, thế giới của nguyên tử và hạt hạ nguyên tử. Ở đây, mọi thứ không liên tục mà rời rạc, bị chia cắt thành những mảnh nhỏ gọi là lượng tử. Ở thế giới này, một hạt electron có thể tồn tại ở nhiều nơi cùng một lúc. Ở đây, thực tại chỉ trở nên xác định khi bạn quan sát nó. Điều này kỳ lạ đến mức chính Einstein, dù là cha đẻ một phần của lý thuyết này, cũng không tin vào nó. Ông có câu nói nổi tiếng, Thượng Đế không chơi trò xúc xắc. Cả hai lý thuyết đều đúng trong địa hạt của mình, nhưng không thể gộp lại được. Thuyết tương đối nói về bề mặt mượt mà, còn cơ học lượng tử lại chia nhỏ mọi thứ thành hạt rời rạc.
đó là hai triết lý đối nghịch nhau. Cố gộp chúng lại, các phương trình bắt đầu cho ra những kết quả vô nghĩa, mọi tính toán đều sụp đổ. Đó chính là bức tường mà cả nhân loại qua nhiều thế hệ thiên tài vẫn chưa phá vỡ được. Nhưng trong bóng tối của sự bế tắc ấy có một tia sáng le lói, một ý tưởng kỳ lạ đến mức nghe qua tưởng như chuyện khoa học viễn tưởng, nhưng lại là lý thuyết duy nhất đến nay đứng vững trước mọi thách thức. Lý thuyết dây, string theory. Hãy nghĩ về các hạt hạ nguyên tử, electron, neutrino, quark, hàng trăm loại hạt khác nhau. Nhìn qua kính hiển vi mạnh nhất, chúng trông như những chấm điểm không có kích thước. Lý thuyết hiện tại coi chúng là các điểm vật chất. Và đó chính là nguồn gốc của mọi vấn đề. Những điểm đó, khi tương tác với nhau, tạo ra các phép tính cho kết quả vô cực. Lý thuyết dây đề xuất một điều khác hẳn. Nó nói, nếu bạn nhìn vào bên trong một electron, không phải bằng kính hiển vi thông thường, mà bằng một thiết bị tưởng tượng có thể phóng to đến mức không thể tin được, bạn sẽ không thấy một điểm. Bạn sẽ thấy một sợi dây nhỏ bé đang rung động, giống như một dây đàn guitar cực nhỏ. Và đây là điều kỳ diệu. Sợi dây đó có thể rung động theo vô số cách khác nhau. Mỗi cách rung động lại tạo ra một nốt nhạc khác nhau. Và mỗi nốt nhạc đó tương ứng với một hạt hạ nguyên tử khác nhau. Electron là một nốt, neutrino là nốt khác, quark là một nốt khác nữa, photon, hạt ánh sáng, là một nốt, và graviton, hạt truyền lực hấp dẫn, cũng là một nốt. Toàn bộ vũ trụ vật chất, theo lý thuyết dây, là một bản giao hưởng vô tận của những sợi dây đang rung động. Và hơn thế nữa, lý thuyết này cho phép các hạt có thể biến đổi. Electron có thể biến thành neutrino, neutrino biến thành quark, khi toàn bộ lý thuyết vẫn giữ nguyên vẹn. Đó là sự đối xứng của lý thuyết dây, và sự đối xứng đó chính là chìa khóa của sức mạnh của nó. Thêm vào đó, lý thuyết dây là lý thuyết nhất quán về mặt toán học duy nhất tính đến nay. Điều đó nghĩa là gì? Nghĩa là với các lý thuyết khác, nếu bạn đẩy các phép tính đến giới hạn, bạn sẽ nhận được kết quả vô lý như 2 cộng 2 bằng 5, lý thuyết đó sai. Nhưng với lý thuyết dây, cho đến giờ 2 cộng 2 luôn bằng 4, nó chưa bao giờ mâu thuẫn với chính mình. Nhưng lý thuyết dây không chỉ đơn giản là một phương trình đẹp, nó mở ra những cánh cửa đến những thế giới mà trước đây chỉ tồn tại trong tiểu thuyết khoa học viễn tưởng. Cỗ máy thời gian và khả năng du hành thời gian. Lý thuyết dây không loại trừ khả năng này. Trong một không gian nhiều chiều, thời gian có thể uốn cong, gập lại, và về mặt lý thuyết, du hành ngược về quá khứ không phải là điều không thể. Lỗ sâu không gian, wormhole, những đường hầm kỳ diệu xuyên qua không thời gian, nối hai điểm cách nhau hàng triệu năm ánh sáng bằng một bước chân. Bạn có thể bay qua đó nhanh hơn tốc độ ánh sáng. Lý thuyết dây cũng cho chúng ta thấy về khả năng tồn tại các lỗ sâu như vậy trong không gian. Vũ trụ song song và đa vũ trụ. Lý thuyết dây dự đoán sự tồn tại của nhiều chiều không gian ẩn giấu, và từ đó nhiều vũ trụ khác có thể tồn tại song song với vũ trụ của chúng ta. Mỗi vũ trụ với những quy luật vật lý khác nhau, những hằng số cơ bản khác nhau, có thể là những dạng sống hoàn toàn khác với chúng ta. Trước Big Bang, điều gì đã xảy ra trước khoảnh khắc khai sinh của vũ trụ? Vật lý học cổ điển không thể trả lời, nó chỉ đơn giản sụp đổ tại điểm đó. Nhưng lý thuyết dây có thể cung cấp một ngôn ngữ để mô tả thứ tồn tại trước cái gọi là khởi đầu. Tất nhiên, tất cả những điều này vẫn còn là lý thuyết. Thách thức lớn nhất mà lý thuyết dây đang đối mặt là chúng ta chưa thể kiểm chứng nó bằng thực nghiệm. Những sợi dây nhỏ bé đó, nếu thực sự tồn tại, thì nó nhỏ hơn bất kỳ thứ gì máy móc của chúng ta có thể phát hiện, nhỏ hơn cả những gì máy gia tốc hạt lớn nhất thế giới có thể chạm tới. Nhưng các nhà khoa học đang tiến dần, từng bước một. Bạn có thể tự hỏi, tại sao tôi phải quan tâm, tôi không phải nhà vật lý, cuộc sống của tôi không thay đổi dù lý thuyết này là đúng hay là sai. Nhưng hãy nhớ lại rằng, Newton tìm ra cơ học cổ điển, và 200 năm sau, nhân loại có cách mạng công nghiệp. Maxwell thống nhất điện và từ, và 100 năm sau, chúng ta có điện thoại thông minh. Einstein viết ra phương trình E bằng mc bình, và vài thập kỷ sau, nhân loại có năng lượng hạt nhân. Mỗi lần khoa học mở ra một cánh cửa mới, cuộc sống con người lại thay đổi theo cách mà những người sống trước đó không thể nào tưởng tượng ra được. Nếu phương trình của Thượng Đế được tìm ra, nếu chúng ta thực sự hiểu được ngôn ngữ cơ bản nhất mà vũ trụ dùng để vận hành, thì điều gì sẽ mở ra tiếp theo? Có lẽ là những nguồn năng lượng không giới hạn.
Có lẽ là khả năng di chuyển xuyên không gian mà không cần tốc độ ánh sáng. Có thể là câu trả lời cho câu hỏi, chúng ta có phải là sự sống duy nhất trong vũ trụ này không? Vũ trụ là một bản nhạc, và chúng ta, những sinh vật nhỏ bé trên một hành tinh nhỏ bé, xoay quanh một ngôi sao tầm thường, ở rìa một thiên hà bình thường, đang ngồi đây, lắng nghe và cố gắng hiểu toàn bộ bản nhạc đó chỉ qua vài nốt nhạc mà tai mình có thể nghe thấy. Einstein đã không tìm ra phương trình của Thượng Đế trước khi ông qua đời, nhưng ông đã để lại một điều còn giá trị hơn, niềm tin rằng vũ trụ này có thể hiểu được, rằng đằng sau sự hỗn loạn bề ngoài có một trật tự đẹp đẽ và đơn giản đang chờ đợi được khám phá. Và có lẽ, một ngày nào đó không xa, một nhà vật lý trẻ tuổi nào đó có thể đang ngồi xem video này ngay lúc này sẽ là người tìm ra bản nhạc hoàn chỉnh ấy. Phương trình của Thượng Đế đang chờ được viết ra. Câu hỏi là ai sẽ là người cầm bút để viết ra nó? Cảm ơn bạn đã xem video ngày hôm nay. Hãy để lại bình luận bên dưới và nhớ nhấn nút đăng ký theo dõi kênh Lược Sử Ngày Mai để cập nhật những kiến thức mới nhất nhé. Hẹn gặp lại bạn trong các hành trình khám phá thú vị lần sau. Nếu bạn yêu thích nội dung của kênh và muốn ủng hộ tụi mình tiếp tục ra mắt những video chất lượng, đừng quên ghé thăm đường link Shopee của kênh để đặt hàng mà tụi mình đã để trong phần miêu tả của video này nhé. Hoặc bạn có thể donate cho kênh bằng cách quét mã trên màn hình. Để hoàn thành video này, tụi mình đã phải bỏ ra từ 10 đến 20 tiếng cho việc nghiên cứu, viết kịch bản, thu âm và dựng phim. Mỗi sự ủng hộ của bạn là một động lực to lớn để kênh tiếp tục phát triển và mang thêm các kiến thức bổ ích đến gần hơn với tất cả mọi người. Cảm ơn bạn đã xem video và hẹn gặp lại ở những video clip tiếp theo.